lòng chánh trực đoan trang, nhu hòa lương thiện chẳng màng khoe khoang, thanh bần thủ phận an nhàn, không ham thế sự tình an cõi lòng, lục căn chế ngự nghiêm phòng, không cho liều lĩnh luyến mong dục trần, không làm nhớ bận tinh thần, tránh lời chê trách thánh nhân phê bình, mong cầu tất cả chúng sinh dồi dào hạnh phúc hòa bình sinh nhai, cầu cho ba giới bốn loài chúng sanh yếu mạnh vẫn dài bình trung, béo gầy nhỏ lớn khôn cùng, hữu hình vô tượng muôn trùng gần xa, chưa sanh hoặc đã sanh ra, thấy điều cộng hưởng hà xa phước lành, nguyệt không lừa gạt dối manh, khinh người miệt chúng hư danh trang hiền, giàu cho thân thuộc sớm diện, người dân kẻ lạ các miền xa xăm, trong cơn phẫn nộ giận thầm, cũng không lo nghĩ mưu thâm hại người, như lòng thượng mẫu thanh tươi, trăm cây ngàn đắng vui cười vì con, giàu cho một mất một còn, bảo tồn con trẻ phong tròn ăn chơi, tình thương ghi tạc đời đời, từ bi rộng lớn bầu trời thanh thang, học đôi tương mẫu hương vàng, mở lòng thương xót của tràng gần xa, chúng sanh trong cội xa bà, thoát vòng khổ não vượt xa luân hồi, hàng ngày rải khắp nơi nơi, bốn phương tám hướng gầm trời bao la, tấm lòng bác ái vị tha, gọi nhuần tư tưởng đậm đà tình thương, lòng từ trong sạch như hương, không pha ác cạn không vương tư thù, cổ tâm niệm niệm công phu, khi đi khi đứng chuyên tu tham thiền, nằm ngồi mặc niệm thường xuyên, sưu tầm đạo quả gieo duyên niết bàn, đó là phương pháp thế gian, đó là hạnh kiểm đưa đàn vô sanh, thánh nhân ca tụng tán thành, xuôi dòng thánh vức lữ hành nhập lưu, vượt lên đến mức tối ưu, khai thông tuệ nhãn tầm sâu đỉnh đầu, a hàm đạo tuệ hương màu, đoạn tiệt tà kiến xả câu dục tình, bất lai cảnh giới hữu hình, phàm thiên tạm ngự nghiêm minh niết bàn.